Hoa cỏ may, xuân quỳnh. Cát vắng, sông đầy, cây ngẩn ngơ. Không gian sao xuyến chuyển sang mùa. Tên mình ai gọi sau vòm lá. Lối cũ em về, nay đã thu. Mây trắng bay đi cùng với gió. Lòng như trời biết lúc nguyên sơ. Đắng cay gửi lại bao mùa cũ. Thơ viết đôi dòng theo gió xa. Khắp nẻo dâng đầy hoa cỏ may. Áo em sơ ý cỏ găm đầy. Lời yêu mỏng mảnh như màu khói. Ai biết lòng anh có đổi thay.